Truyền thuyết kinh dị số 9: Bà lão ăn xin. Trời tắt nắng, linh hồn lạc lối, ai khinh thường, mãi chìm trong bóng tối. Ở quận 8 Sài Gòn, quanh khu chợ đêm gần con kênh đen, người ta bắt đầu đồn thổi về một bà lão ăn xin kỳ lạ. Không ai biết bà từ đâu đến, xuất hiện từ lúc nào. Nhưng mỗi khi trời đổ mưa, hoặc khi hoàng hôn tắt nắng, bà lại lặng lẽ ngồi bên vệ đường, dáng vẻ cô độc, run rẩy chìa tay cầu xin. Người ta chỉ biết rằng ai từng gặp bà mà ra tay giúp đỡ thì nghe một lời thì thầm rợn gáy, còn ai xem thường hay buông lời khinh miệt đều gặp chuyện không lành. Một tối mưa nặng hạt, Hùng, một thanh niên hay nhậu nhẹt và thích trêu chọc người khác, gặp bà lão bên lề đường khi đang trở về từ quán nhậu. Thấy bà lão ngồi run rẩy trong mưa, Hùng cười nhạo, buông lời mỉa mai: Muốn xin tiền hả? Về mà ngủ đi, bà già khốn khổ. Bà lão không phản ứng, chỉ ngước đôi mắt sâu hoắm nhìn thẳng vào anh. Giọng bà thì thào: Cẩn thận đấy, kẻ không có lòng sẽ sớm gặp cái giá của nó. Hùng chỉ cười lớn và bỏ đi, nhưng đôi mắt lạnh lẽo của bà lão vẫn ám ảnh anh suốt đêm. Đêm đó, khi về đến nhà, Hùng bắt đầu nghe thấy những tiếng thì thầm văng vẳng bên tai. Dù nhà anh không có ai khác, những tiếng thì thầm lặp lại câu nói của bà lão, giọng nói rùng rợn: Cẩn thận, cẩn thận. Cứ mỗi khi Hùng nhắm mắt, bóng dáng bà lão lại hiện ra trong đầu anh, đôi mắt trừng trừng đầy căm hận. Sáng hôm sau, Hùng tỉnh dậy với vết bầm tím trên cổ tay, như thể có ai đó đã nắm chặt tay anh suốt đêm. Sự việc trở nên kinh khủng hơn khi Hùng phát hiện những dấu chân ướt trên nền nhà, từ cửa ra vào dẫn thẳng đến giường của anh. Đêm nào anh cũng bị ám ảnh bởi hình ảnh của bà lão đứng bên cạnh giường, gương mặt méo mó, nụ cười nham hiểm, thì thầm những lời nguyền độc địa. Một đêm, Hùng cố gắng gọi bạn bè đến ngủ cùng, nhưng ngay khi bạn bè bước vào, họ cũng cảm thấy lạnh sống lưng, như thể có đôi mắt vô hình đang dõi theo họ từ mọi góc phòng. Không chịu nổi nữa, Hùng quyết định rời khỏi nhà và tránh xa khu chợ. Nhưng trước khi đi, anh lại gặp bà lão ngay tại ngõ hẹp. Bà lão chỉ cười nham hiểm: Chạy đi đâu cũng không thoát, bóng tối rồi sẽ mãi đuổi theo mày. Đúng như lời bà lão nói, Hùng không bao giờ thoát khỏi những ám ảnh. Và từ đó, người ta không bao giờ còn thấy anh ở khu chợ đêm nữa. Câu chuyện trở thành nỗi sợ hãi trong lòng mọi người. Không ai dám khinh miệt hay xúc phạm những kẻ nghèo khổ, vì sợ rằng họ sẽ bị trừng phạt, và linh hồn của bà lão sẽ mãi mãi theo họ, không để họ yên. Khi mưa rơi, bóng tối dần vây, dáng bà lão ngồi, ánh mắt tràn đầy. Ai khinh, bà đuổi đến khi tàn hơi. Bóng ma theo mãi, đời đời ám hương.